Nhiều người sẽ trả lời là thứ Sáu, thứ Bảy hoặc Chủ nhật. Nhưng nếu tôi hỏi bạn ghét ngày nào nhất, rất có thể câu trả lời sẽ là thứ Hai. Điều kỳ lạ là thứ Hai chỉ là một ngày dài 24 giờ giống hệt những ngày còn lại. Nó không có dài hơn, nó cũng không có tối hơn, không có gì đặc biệt về mặt thiên văn học hết. Thế nhưng trong văn hóa đại chúng, thứ Hai gần như trở thành biểu tượng của sự mệt mỏi, áp lực và chán nản. Từ những câu nói vui trên mạng cho đến những câu chuyện ở nơi làm việc, chúng ta thường nghe: tôi ghét thứ Hai, tôi không muốn tuần mới bắt đầu, tôi chỉ muốn quay lại cuối tuần. Nhưng liệu đây chỉ là cảm giác chủ quan, hay khoa học thực sự đã chứng minh được rằng con người có xu hướng cảm thấy tệ hơn vào ngày đầu tuần? Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Có thể nhiều người nghĩ đây là một chủ đề quá đơn giản để nghiên cứu, nhưng thực tế các nhà tâm lý học đã quan tâm đến vấn đề này từ nhiều thập niên trước rồi. Ngay từ giữa thế kỷ 20, các nhà nghiên cứu đã nhận thấy tâm trạng, hiệu suất lao động và mức độ hài lòng trong cuộc sống dường như không phân bố đồng đều trong tuần. Một nghiên cứu ghi nhận con người thường có tâm trạng tích cực hơn vào cuối tuần, mức độ hài lòng với cuộc sống tăng vào ngày nghỉ, tâm trạng có xu hướng giảm đi khi tuần làm việc bắt đầu. Đến năm 2011 đó, thì một phân tích tổng hợp trên 34 mẫu nghiên cứu khác nhau đã được công bố. Kết quả xác nhận rằng hiệu ứng Monday Blues, tức là hội chứng ngày thứ Hai đó, thực sự là tồn tại. Mặc dù mức độ ảnh hưởng thường nhỏ, nhưng nó xuất hiện lặp đi lặp lại trong nhiều nghiên cứu độc lập. Điều này rất là quan trọng. Trong khoa học đó, thì một hiện tượng chỉ thực sự đáng tin cậy khi nó được tái lập nhiều lần, và hội chứng ngày thứ Hai đã vượt qua được bài kiểm tra đó. Vậy thì điều gì xảy ra trong não bộ vào sáng thứ Hai? Để hiểu điều này, chúng ta cần nói về đồng hồ sinh học. Trong não người có một cấu trúc nhỏ gọi là nhân trên giao thoa thị giác. Đây được xem là chiếc đồng hồ trung tâm điều khiển chu kỳ thức ngủ của con người. Nó quyết định khi nào chúng ta buồn ngủ, khi nào chúng ta tỉnh táo, khi nào hormone được tiết ra. Ví dụ trong tuần ngủ lúc 22 giờ và thức dậy lúc 5 giờ, cuối tuần thì ngủ lúc 1 giờ sáng và thức dậy lúc 9 giờ sáng, thì đồng hồ sinh học sẽ bị lệch nhiều giờ. Các nhà khoa học gọi hiện tượng này là social jet lag, tức là lệch múi giờ xã hội. Nói đơn giản, cơ thể bị rối loạn giống như vừa bay qua nhiều múi giờ nhưng không cần lên máy bay. Đến sáng thứ Hai thì đồng hồ báo thức nói dậy đi, nhưng đồng hồ sinh học nói chưa tới giờ. Và thế là cuộc nội chiến bắt đầu. Kết quả là người ta thấy buồn ngủ, giảm chú ý, giảm trí nhớ ngắn hạn và giảm tốc độ phản ứng. Có một hormone cũng đóng vai trò quan trọng trong cuộc nội chiến này, đó là cortisol. Cortisol thường được gọi là hormone stress, nhưng thực tế nó còn giúp duy trì tỉnh táo, điều hòa năng lượng và chuẩn bị cơ thể cho hoạt động. Thông thường thì cortisol sẽ tăng cao nhất vào buổi sáng. Đây là hiện tượng sinh lý bình thường thôi. Tuy nhiên, nhiều nghiên cứu phát hiện rằng ở một số người, phản ứng cortisol đầu tuần có thể cao hơn so với những ngày khác. Điều này có thể phản ánh việc não bộ đang chuẩn bị để đối mặt với áp lực công việc hoặc là học tập. Nói cách khác thì cơ thể không chỉ nghĩ về thứ Hai, nó đang chuẩn bị chiến đấu với những gì đang chờ nó vào ngày thứ Hai này. Một điều nghịch lý là cuối tuần càng vui, thứ Hai đôi khi càng khó chịu. Các nhà tâm lý học gọi đây là hiệu ứng tương phản. Nếu bạn vừa trải qua nghỉ ngơi, du lịch, gặp bạn bè và thời gian với gia đình, thì việc quay trở lại công việc sẽ tạo ra cảm giác mất mát tương đối. Không phải công việc trở nên tệ hơn, mà sự khác biệt giữa hai trạng thái trở nên rõ ràng hơn. Đây là cơ chế tâm lý rất phổ biến. Cần nhấn mạnh rằng hội chứng ngày thứ Hai không phải là trầm cảm. Người bị Monday Blues thường khó chịu đầu tuần, sau đó trở lại bình thường. Trong khi đó thì trầm cảm có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng. Tuy nhiên, hội chứng ngày thứ Hai đôi khi là dấu hiệu cảnh báo đó. Nếu mỗi tuần bạn đều lo âu dữ dội, mất ngủ tối Chủ nhật, kiệt sức kéo dài và ghét công việc đến mức đau khổ, thì có thể vấn đề không nằm ở thứ Hai. Có thể đó là kiệt sức trong công việc, stress nghề nghiệp, rối loạn lo âu, hoặc nặng hơn là trầm cảm. Năm 2024 mới đây thôi thì một nghiên cứu được công bố
trên BMJ đã phân tích khoảng 1,7 triệu trường hợp tự tử từ 26 quốc gia và vùng lãnh thổ đó. Thì đây là một trong những nghiên cứu lớn nhất từng được thực hiện về cái chủ đề này. Kết quả cho thấy là nguy cơ tự tử cao nhất xuất hiện vào thứ Hai. Khoảng 15 đến 18% số ca tự tử trong tuần xảy ra vào ngày này. Đây là một phát hiện cực kỳ quan trọng đối với y tế công cộng. Tất nhiên không ai tự tử chỉ vì hôm nay là thứ Hai. Đó là một cách hiểu sai hoàn toàn. Thứ Hai không phải là nguyên nhân, mà là thứ Hai có thể là thời điểm mà những áp lực vốn có đã tồn tại trở nên khó chịu đựng hơn. Và đó là sự khác biệt rất lớn. Như vậy thì chúng ta có thể làm gì bây giờ? Từ góc độ bằng chứng khoa học hiện nay, những biện pháp hữu ích nhất gồm: thứ nhất, duy trì giờ ngủ ổn định. Đây là biện pháp có cơ sở sinh học mạnh nhất. Thứ hai, hạn chế ngủ bù quá mức cuối tuần, bởi vì ngủ bù nhiều giờ thường làm cái social jet lag, lệch múi giờ xã hội đó, trở nên nặng hơn. Thứ ba là hãy tiếp xúc với ánh sáng, mà nhất là ánh sáng mặt trời vào buổi sáng, do ánh sáng là tín hiệu mạnh nhất để điều chỉnh cái đồng hồ sinh học của não người. Thứ tư là hãy hoạt động thể lực, chỉ 20 đến 30 phút vận động mỗi ngày có thể cải thiện chất lượng giấc ngủ và tâm trạng con người đáng kể. Và cuối cùng là phải xây dựng môi trường làm việc lành mạnh. Đây là yếu tố có ý nghĩa ở cấp độ cộng đồng luôn. Bởi vì rất nhiều nguyên nhân gây Monday Blues không nằm hoàn toàn trong sự kiểm soát của cá nhân. Ví dụ như là khối lượng công việc quá tải, thiếu nhân sự, làm thêm giờ liên tục, lịch trực không hợp lý, văn hóa đổ lỗi, quản lý thì độc đoán, thiếu sự hỗ trợ từ đồng nghiệp, thu nhập không tương xứng với áp lực. Thì trong những trường hợp này, việc khuyên người lao động ngủ sớm hơn giống như bảo một người đang chèo thuyền giữa bão rằng hãy cầm mái chèo cho chắc hơn. Thì có ích đó, nhưng không có giải quyết được cơn bão. Y học hiện đại không chỉ quan tâm đến bệnh tật của từng cá nhân, nó còn quan tâm đến các yếu tố xã hội ảnh hưởng đến sức khỏe. Một nơi làm việc lành mạnh thì có thể giảm stress, giảm tỷ lệ kiệt sức nghề nghiệp, cải thiện giấc ngủ, giảm tỷ lệ nghỉ việc, cải thiện sức khỏe tâm thần và tăng chất lượng cuộc sống. Đó là lý do việc giải quyết hội chứng ngày thứ Hai trở thành vấn đề sức khỏe cộng đồng, chứ không chỉ là vấn đề cá nhân nữa. Như vậy thì sau tất cả những gì khoa học đã phát hiện, có lẽ chúng ta có thể đưa ra một kết luận khá thú vị. Thứ Hai không phải kẻ xấu. Nó chỉ là ngày đầu tiên buộc chúng ta đối diện với thực tế sau khoảng thời gian nghỉ ngơi. Nó phơi bày chất lượng giấc ngủ, mức độ căng thẳng của chúng ta, sự hài lòng với công việc và tình trạng sức khỏe tinh thần của mình. Vì vậy, nếu một ngày nào đó bạn thức dậy vào sáng thứ Hai và cảm thấy không ổn, hãy thử tự hỏi, mình đang ghét thứ Hai hay mình đang mệt mỏi với những điều đang chờ đợi phía trước? Đó là hai câu hỏi hoàn toàn khác nhau. Và đôi khi câu trả lời cho câu hỏi thứ hai mới là điều thật sự cần được quan tâm. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại John trong kỳ tới.